Welcome to MMA Global Vietnam Podcast 2024. Xin chào và chào mừng các bạn đến với MMA Việt Nam Podcast 2024. Mình là Nhã Đình, Associate Planning Director tại Publicis Việt Nam. Ngồi cạnh mình là chị Hoàng Ngọc Trúc, Media Manager của Mondelez Việt Nam. Và hôm nay mình và chị Trúc sẽ cùng đem lại cho các bạn những cái thông tin, những cái góc nhìn và câu chuyện đằng sau chiến dịch One Extra Seat this Tết của Kinh đô Việt Nam. Thì chắc là để bắt đầu thì không biết là chị Trúc có thể giới thiệu một chút về bản thân mình cũng như là những cái trải nghiệm và kinh nghiệm của mình trong ngành marketing được không ạ? Cảm ơn Đình đã giới thiệu chị. Xin chào các bạn đang lắng nghe MMA Podcast. Mình là Ngọc Trúc. Hiện tại mình đang nắm giữ vị trí là Media Manager của Mondelez Việt Nam và mình đang phụ trách cả thị trường Việt Nam cũng giống như là thị trường xuất khẩu của Southeast Asia. Mình đã có 10 năm ở trong ngành media và may mắn là mình có cả background đến từ agency và client side. Điều này giúp mình có khá là nhiều kinh nghiệm từ việc là chạy campaign, chạy deadline, nhưng đồng thời là ở phía client side thì giúp mình có được thêm những cái thông tin từ phía business để từ đó mình giúp được các bạn brand owner điều chỉnh và làm sao để thực hiện một cái kế hoạch truyền thông hiệu quả. Cảm ơn chị. Thì năm nay chiến dịch mà One Extra Seat this Tết của Kinh đô đã gặt hái được rất là nhiều thành công, đạt từ việc đạt giải vàng của Brand Purpose đến đạt giải bạc trong Diversity và Inclusion. Thì không biết là chị có thể cung cấp một số những cái thông tin tổng quan ngắn gọn về chiến dịch được không ạ? Chiến dịch của Extra Seat this Tết bắt nguồn từ giống như tất cả mọi người thôi. Tới mùa Tết thì mình vẫn luôn có một cái campaign vì mùa Tết luôn là cái mùa quan trọng nhất. Nhưng đối với Kinh đô, cái tầm quan trọng của Tết nó nhiều hơn hẳn. Vì Kinh đô là một cái thương hiệu đã đồng hành với lại người tiêu dùng Việt Nam 25 năm và luôn luôn muốn đứng cùng người tiêu dùng trong việc giữ gìn các giá trị về sum vầy. Đối với lại cái giai đoạn Tết 2024, điều đặc biệt là cái nền kinh tế khó khăn hơn khiến cho khá là nhiều bạn hoặc là nhiều gia đình họ không có cơ hội trở về Tết, trở về với gia đình vào dịp Tết này. Vậy thì đối với Kinh đô làm sao để mình có thể cùng đồng hành được với tất cả mọi người và để có thể giữ vững những cái giá trị cũng giống như là mang lại niềm vui dù cho là cái nền kinh tế nó có nhiều khó khăn như vậy. Đó là lý do mà tại sao tụi mình đã suy nghĩ rất nhiều để có thể tạo ra chiến dịch là One Extra Seat this Tết cho năm nay. Thì khi mà mình quyết định mình làm cái chiến dịch này cho Tết thì không biết đâu là những cái mục tiêu chính mà team đặt ra khi bắt đầu thực hiện và như thế nào thì mình sẽ đánh giá là một chiến dịch thành công. Đối với lại chiến dịch Tết 2024 thì từ Kinh đô tụi mình đã phải cân bằng giữa những cái mục tiêu về kinh doanh. Tết thì không thể thiếu doanh thu. 40% đối với mùa Tết là một con số rất là lớn. Trong khi đó cái norm của FMCG là khoảng chừng là 20% trên tỷ trọng của cả năm thôi. Nhưng mà cái khó hơn làm sao để cân bằng được về những cái giá trị thương hiệu của Kinh đô mà tụi mình muốn mang lại. Vì 2024 là năm mà nói chia sẻ với mọi người luôn là khi mà tụi mình bắt đầu làm lại một cái cuốn sách playbook về Kinh đô. Vậy thì làm sao mình bắt đầu xây dựng những cái nền tảng vững chắc và có một cái platform cho cái câu chuyện thương hiệu của Kinh đô luôn. Thì Tết là một trong những cái nền móng đầu tiên để từ đó mình tiếp tục xây dựng mà theo kiểu là bền vững cho cái thương hiệu này và làm sao vẫn luôn giữ được cái giá trị mà Kinh đô muốn mang đến là giá trị sum vầy và giữ vững những cái giá trị truyền thống gia đình Việt Nam. Thì đây là hai cái mục đích mà brand team đã đặt ra. Thì sau đó các bạn Publicis đã cố gắng rất là nhiều. Thì Đình có thể chia sẻ được giúp chị luôn á là từ Publicis khi nhận ra được một chiếc brief khó nhằn như vậy thì các bạn đã giải bài như thế nào? Thì thực ra từ góc độ của agency tụi em, từ team planning, từ team creative thì thực ra ngay từ khi lúc mà vào làm brand Kinh đô thì team đã rất là hứng thú bởi vì đây là một cái chiếc brand giống như chị nói có một chiếc playbook mới và có một cái brand purpose rất là nhân văn. Team thấy ok, mình có một chiếc brand rất là nhân văn như vậy và thực sự có thể cảm nhận từ cả team internal lẫn từ với khách hàng đều muốn làm những cái điều nó mang ý nghĩa và nó có thực sự có impact cho cộng đồng ở trong dịp Tết này, bởi vì cái đó là tinh thần của Kinh đô. Cho nên khi mà team bắt đầu thì đúng là mình sẽ có những cái bài toán về business, bài toán về con số mình cần phải giải, nhưng mà
ở công ty thì mọi người cũng tin là what helps the people help the business, cho nên team cũng nhìn vào ok đâu là những cái vấn đề nan giải, đâu là những cái điều trăn trở của consumer, của người tiêu dùng, của người Việt Nam trong dịp Tết này, thì nó dẫn về cái tình hình kinh tế giống như chị đã nói là năm đó là năm Tết vừa rồi là một năm mà tình hình kinh tế nó vẫn tiếp tục khó khăn, và nhiều người để mà gọi là để mà tranh thủ kiếm được thêm tiền lương, tiền thưởng ngày Tết, họ đã chọn sacrifice, họ đã chọn hy sinh cái chuyến đi về nhà của mình. Họ không về nhà dịp Tết, họ ở lại thêm ngày 1, ngày 2, mùng 1, mùng 2 để mà họ làm thêm, họ làm tăng ca. Thì như vậy thì tự nhiên nó lại trở thành một cái Tết khá là buồn đối với họ, bởi vì họ phải xa gia đình. Thì những cái câu chuyện này nó là những câu chuyện rất là đời mà bản thân team khi mà mỗi năm Tết đi nói chuyện với ngồi xe Grab, nói chuyện với anh Grab, đi mua hàng đồ này kia, đi gặp nhân viên, đều hỏi thăm thì đều thấy cái tình trạng đó. Thì đó là một cái điều mà tất cả mọi người đều có thể cảm nhận được và cảm thấy là đây là một vấn đề mà mình as a brand, là một thương hiệu, mình đáng để mình chú ý vào, đáng để mà mình tìm cách giải quyết. Thì đó là cái starting point của team khi mà team giải cái đề bài này. Và từ đó thì cũng dựa trên tinh thần của Kinh Đô, thì Kinh Đô là một cái brand luôn nói về câu chuyện sum vầy, luôn nói về cái tinh thần gọi là the joy of giving, tức là làm thế nào dựa trên cái tinh thần mà người Việt vẫn luôn rất là hào phóng, lá lành đùm lá rách đó, thì team muốn truyền tải cái tinh thần này đến với mọi người và kêu gọi tất cả mọi người hãy cùng gửi một cái lời mời, gửi một cái món quà đến cho những người không được ở bên cạnh gia đình dịp Tết này, và mời họ vào trong nhà của mình để cùng tận hưởng một cái mùa Tết thật là sum vầy. Thì đó chính là cái gọi là cái thinking chính của team, cũng như là cái thông điệp mà team muốn truyền tới trong cái dịp Tết này. Vậy thì từ phía hình ảnh nè, từ phía góc nhìn nghệ thuật, thì phía team em đã giúp phát triển lên cái thông điệp này như thế nào? Thực ra trong cái quá trình mà lên ý tưởng á, gọi là trong team cũng cãi nhau rất là, không phải là cãi nhau, gọi là tranh luận với nhau rất là nhiều. Tại vì cũng Việt Nam mình thì vẫn có truyền thống, vẫn có một số những cái kiêng cữ, giống như là mùng 1 xong cửa rồi mời ai vào nhà đồ này kia, mình vẫn có những cái truyền thống, mình vẫn có những cái tục lệ nhất định. Nhưng mà cũng rất may là trong team vẫn có nhiều những cái góc nhìn từ nhiều người ở nhiều vùng miền khác nhau trong team, trong internal, Mondelez và cả những anh chị người nước ngoài thì cũng đều gọi là challenge, thử thách cái góc nhìn này, rằng thực sự là mọi người Việt Nam mình có cái tinh thần, họ có sẵn sàng welcome, sẵn sàng chào đón một người lạ hoặc là một người không phải là người thân trong gia đình vào trong Tết hay không. Và sau rất là nhiều những cái cuộc tranh luận, những cái cuộc bàn luận, thì team quyết định là đặt niềm tin vào trong cái tinh thần của người Việt Nam, đặt niềm tin vào cái tinh thần generous, tinh thần hospitality của người Việt của mình. Bởi vì vẫn có những cái câu chuyện khi mà mọi người brainstorm với nhau, vẫn luôn tìm kiếm trong đầu mình, trong cuộc sống mình, đâu là những cái câu chuyện mà nó thật sự là đã xảy ra. Thì sẽ có những bạn creative ngồi kể là thật ra mỗi năm mẹ em vẫn mời các anh chị công nhân, anh chị giúp việc ở lại, hoặc là đến vào Tết ăn một bữa ăn, hoặc là mời hàng xóm qua. Thì đó là những cái câu chuyện mà rất là đời, rất là chân thực, mà team lấy cảm hứng từ đó và quyết định là đặt cái niềm tin. Ok, mình sẽ quyết định làm cái chiến dịch này, mình sẽ quyết định làm nên cái thông điệp này, là mời mọi người hãy dành ra một chỗ trống, one extra seat, để mời thêm một người mà mình biết là không có được ăn Tết cùng với gia đình vào trong cái không khí Tết của gia đình mình. Thì đó là cái quá trình đằng sau thực hiện, đằng sau cái ý tưởng sáng tạo mà team nghĩ là cũng khá là bold một chút xíu, khi mà mình cố gắng mình thay đổi cái thói quen của người Việt trong dịp Tết này. Chị nghĩ cũng là vì cái sự bold, can đảm, dám nghĩ và dám làm, nó cũng đã giúp cho Kinh Đô Tết trở thành chiến dịch mà được mọi người bầu chọn là có social impact của MA năm nay. Thì không biết là team biết là khi mà team lên cái thông điệp rất là nhiều ý nghĩa, nhiều tầng lớp ý nghĩa và mang một cái chiều sâu như vậy, thì không biết là khi mà làm lên cái chiến dịch integrated plan, cũng như là làm những cái lên kế hoạch, những kế hoạch liên quan tới vấn đề media, thì không biết là chị có gặp những cái trở ngại gì không, và làm thế nào để chị vượt qua những cái trở ngại đó, cũng như là áp dụng một số những cái công nghệ đổi mới của media vào để mà có thể truyền tải được cái thông điệp này? Đúng là đối với chiến dịch Tết thì có khá là nhiều những thông điệp cần phải truyền tải, thì từ phía media đó cũng là một khó khăn. Tại vì đối với lại người tiêu dùng, tại vì khi mà chị lên một cái kế hoạch chiến dịch
media chung với lại media partner là Waymaker đi, thì điều mà tụi chị quan trọng nhất sẽ là người tiêu dùng họ sẽ nhìn thấy gì. Vì thật sự là mỗi ngày người tiêu dùng họ nhìn được rất là nhiều những thông điệp khác nhau. Vậy làm sao để cái thông điệp Tết của Kindle stand out, cũng giống như là giúp cho người tiêu dùng cảm thấy là họ đang ở trong đó. Và một trong những cái điều mà các bạn của Publicis, Waymaker cũng như là brand team Mondelez đã ngồi lại với nhau và áp dụng là một cái principle của Mondelez, tụi mình gọi đó là ESCale. Dịch ra một cách dân dã được gọi là cá nhân hóa. ESCale thì gọi là Empathy Scale. Nó là một cái level không gọi là advanced hơn personalization scale, nhưng mà khi làm ESCale thì mình sẽ tập trung vào consumer là chủ thể của mình để hiểu xem là họ đang có những vấn đề gì, họ đang nghĩ gì. Và tại sao lại là phải là ESCale đối với Tết? Tại vì Tết mình Kindle sẽ có một cái phổ đối tượng mục tiêu rất là rộng. Mình không phải chỉ tập trung vào những đối tượng là 25, 45 mà những bạn trẻ thì sao? Tại vì 18, các bạn 18 là các bạn đã bắt đầu đi làm rồi, và kinh tế thì các bạn cũng phải make choice, các bạn không thể nào về được. Vậy thì 18, 25 các bạn sẽ có những concern khác, không về nhà được là không gặp được bố mẹ, và không được gặp gỡ những người bạn thân từ hồi cấp 3 đại học, và đó vốn là luôn là một phần quan trọng của bạn. Nhưng mà đối với những cái gia đình mà millennial 25, 45 có các bé từ 2 đến 3 tuổi không về nhà được, đó là chuyện là phải là hiểu xem những tập tục cúng từ trước đến giờ của ba mẹ là như thế nào, phải gọi điện về với ông bà, và các bé thì lại không có dịp để được đi chúc Tết ông bà. Thì mỗi một cái đối tượng mục tiêu như vậy họ lại có những cái quan tâm, lo ngại, thì ESCale đã giúp cho tụi chị có thể giải quyết được vấn đề đó. Và thực sự là ESCale là một cái kết quả từ quá trình hợp tác của các bạn media partner là Waymaker. Các bạn đã phải chạy rất là nhiều data, số liệu, nhưng mà chị nghĩ đồng thời team Publicis đã build on, có nghĩa là Waymaker cung cấp một khung sườn. Đây là những passion point. Publicis team sẽ dựa vào đó để flash out cái khung sườn đó ra, để thấy được là ok với những cái nỗi lo này, vậy thì cách này là cách để giải quyết. Và cái chuyện hợp tác chặt chẽ giữa các bên với nhau để giúp cho người tiêu dùng cảm thấy được là những cái quảng cáo của Kindle Tết nó vừa ý nghĩa và nó vừa gần gũi nữa. Thật ra lúc mà em vừa mới tiếp xúc với là cái mô hình ESCale, và xong rồi em hỏi là ESCale là gì, thì mọi người mới dịch là Empathy Scale. Lúc đó em cũng rất là ngạc nhiên là mình lại chọn dùng cái chữ empathy ở trong đó, và thật sự là nó inspire cái góc độ planning và creative rất là nhiều, rằng yes mình làm personalization, mình làm targeting, nhưng mà nó là empathy, đó là mình làm những cái câu chuyện rất là nhân văn, những cái key message TVC rồi này kia, mọi thứ rất là nhân văn, thì làm thế nào mình phải make sure cái key message đó nó khiến cho nhiều những cái đối tượng có thể đồng cảm được với lại cái message đó. Thì Empathy at Scale là một cái giống như là một cái very good reminder cho team khi mà team làm những cái asset đấy, mà để make sure là mình không chỉ là nói về product, mình không chỉ là đổi context, đổi background không, mà nó phải thật sự là empathy, phải thật sự là câu chuyện. Thì đó là một cái mô hình rất là hay. Thì không biết là trong cái quá trình mà khi mình áp dụng cái mô hình ESCale đấy, cũng như là mình run cái campaign, thì mình có gặp những cái thách thức hay là những cái trở ngại gì khác không ạ? Đầu tiên chị nghĩ đến câu chuyện là quá nhiều thứ Tết, tại vì Tết luôn luôn một campaign rất là lớn nên mọi người rất muốn làm nhiều thứ để thể hiện được cái quy mô của chiến dịch Tết. Và khi mà phải làm nhiều thứ như vậy thì đôi khi trong cái quá trình mà triển khai, mọi người bỗng quên đi cái objective ban đầu của chiến dịch là cái gì. Thì đã có rất nhiều cái cuộc tranh luận để làm sao mình cố gắng mình stick to the true value của cái campaign Tết này. Và đó là cũng là một cái bài học, tại vì để từ đó mà tụi chị áp dụng đến những campaign tiếp theo là fewer bigger better, mình hãy luôn nhớ những gì mà mình objective ngay từ ban đầu của mình, để từ đó mình bớt flash out lại. Thì ra thì đối với media có những cái tactic mà tụi chị đã dùng khá test and learn trong dịp đó. Ví dụ như là test thử về OTT xem nó như thế nào, thì lúc đó mới thấy là ok, cái độ phủ không được nhiều như tụi chị mong muốn, nên tụi chị đã fine tune lại. Tụi chị vẫn là về Smart TV, nhưng tụi chị đã đổi qua một cái phương thức tối ưu hóa khác để nó vừa có độ phủ mà vẫn đáp ứng được cái việc relevancy, để làm sao mình bring the best cho cái phần ESCale. Vâng, và nhờ những cái cố gắng của team trong việc
liên tục test and learn mà cái chiến dịch của mình đã thành công đạt chạm được đến hơn 80% người Việt Nam từ độ tuổi 18 đến 54, cũng như là nhờ đó mà mang lại cho campaign của mình những kết quả rất là tốt về mặt media như là hơn 1.5 tỷ impression và 340 triệu view. Thì không biết là nhờ thông qua những cái con số này thì cái ảnh hưởng của chiến dịch của mình, cái tác động của chiến dịch của mình lên brand và business như thế nào? Về mặt brand thì sau cái chiến dịch Tết thì brand power đã tăng hơn 1.5 point, đó là cả một cái quá trình cố gắng. Và Kindle đến cuối năm 2023, trong cái thời điểm mà tụi chị chạy chiến dịch á, thì brand power đã đạt được 9,7 point. Còn về mặt doanh thu thì đối với Tết 2024 thì tụi chị muốn tập trung đẩy vào mặt hàng là bộ lộc, bộ Kindle lộc, đó là một bộ quà tặng Tết. Thì đó, kết quả doanh thu rất là ấn tượng, và cái kết quả mà ấn tượng này á thì giúp cho market share của Kindle trong thời điểm đó là tăng 1.6 point. Có một điều nữa mà lúc ban đầu khi làm campaign này thì tụi chị nghĩ là em và cả các bạn khác trong team cũng đã không nghĩ đến, nhưng mà kết quả là Kindle đã vào top 2 về mặt top of mind trong những brand liên quan đến Tết. Và đó là một cái thành công mà ngoài mong đợi của mọi người. Vì khi đến lúc plan ban đầu tụi mình chỉ nghĩ là làm sao để mang đến, để cảm thông, để mang đến cho người tiêu dùng những cái gần gũi nhất, và làm sao để giúp cho tăng trưởng về doanh thu thôi. Nhưng mà không ngờ là cuối cùng sau đó những cái cố gắng về mặt idea, sự dũng cảm và dám làm của team Fukushik, cũng giống như là những cái phát thử liên tục ở media về những cái tactic để giúp cho người tiêu dùng nhìn nhận và nhận ra là cái quảng cáo Tết của Kindle năm nay giúp cho họ gần gũi, và khi nhớ đến Tết thì họ nhớ đến Kindle. Như vậy thì không biết là nếu mà nhìn lại quá trình thực hiện chiến dịch thì không biết là chị có những cái suy ngẫm, có những cái learning gì từ cái quá trình mình làm không? Hoặc là nếu như mà có được làm lại thì mình có muốn improve ở điểm nào không? Suy ngẫm có nghĩa bài học đầu tiên của chị là dám nghĩ và dám làm. Cái cách mà mình đang tiếp cận với Kindle Tết đó, như Đình đã chia sẻ lúc ban đầu, khi nghĩ lại đó thì mọi người sẽ nói là mình có những cái phong tục của Việt Nam về Tết đó rất là lạ. Nhiều khi là mọi người nhìn vào, mọi người sẽ có những cái sharing là tại sao lại làm như vậy. Nhưng mà cái tinh thần dám nghĩ dám làm đó giúp cho campaign Tết này trở thành một campaign mà tạo được cái hiệu ứng xã hội và được người tiêu dùng hưởng ứng. Thì rất cảm ơn các bạn là Fukushik Việt Nam, cũng giống như là media partner là Waymaker, đã giúp cho tụi mình đi trên cái con đường này, không phải đi một mình mà đi cùng nhau. Nếu như mà làm lại campaign này một lần nữa thì chắc chị nghĩ là làm sao để có nhiều cái nguồn lực hơn và tập trung hơn. Tại vì mình lúc đó mình dám làm một chuyện, nhưng mình sẽ luôn luôn từ phía media luôn luôn có những cái backup plan dự phòng để lỡ thì còn cái kia. Đó là một cái tinh thần của người media rồi. Nhưng mà nếu quay lại thì chị sẽ nghĩ là mình sẽ tập trung hết nguồn lực để mình đẩy tốt hơn, và mình sẽ manage timeline hiệu quả hơn, để từ đó mình có nhiều thời gian hơn cho cái website của mình và cái hoạt động digital activation của mình. Thì thật ra em nghĩ đó nó cũng là cái thông điệp và cái mong muốn mà em muốn gửi đến là một người làm brand, là một người làm communication, muốn gửi đến cho tất cả các thương hiệu cũng như là tất cả các partner agency, là cái tinh thần dám nghĩ, dám làm và làm mọi thứ vì một cái greater good, vì cái câu chuyện nhân văn đấy. Đúng, mình vẫn sẽ có những cái câu chuyện business, những cái câu chuyện về product, và đó là cái thử thách của người làm communication, phải làm những cái câu nói đấy. Nhưng mà một khi mình đã có được một cái giống như là một cái hạt giống về ý tưởng, mình đã có một cái hạt giống về insight mà mình thấy là ok, nó trả lời được bài toán business rồi, thì yes, nó có thể bold một chút, nó có thể risky một chút, thì hãy cứ làm đi. Hãy đặt niềm tin vào sự hưởng ứng của consumer, đặt niềm tin vào những cái phẩm chất tốt, những cái câu chuyện đời thực. Hãy nhìn xung quanh để mà đặt cái niềm tin mình vào đó, để mà từ đó mình có thể dám go bolder với lại những cái message của mình. Thì em thấy đó là cái tinh thần mà Kindle đã làm rất là tốt, từ những cái campaign từ hồi Trung thu One Day Off qua tới cái campaign này là campaign One Extra Seat. Thì đó cũng là cái tinh thần mà em rất là mong muốn mà tất cả những cái thương hiệu cũng như là những bạn bè agency có thể cùng nhau embrace để mình có thêm tiếp tục những cái chiến dịch breakthrough như vậy.
Thì không biết là chị dựa trên đấy thì chị có point of view gì từ Mondelez mà chị muốn chia sẻ cho mọi người không? Từ cái Mondelez thì đầu tiên vẫn là bác lại câu chuyện dám nghĩ dám làm. Rồi thứ hai là khi mà mình đã xác định được cái platform nền tảng thì mình hãy tập trung vào nó. Và câu chuyện của One Extra Sip năm 2024 chỉ là câu chuyện bắt đầu thôi. Mình vẫn còn một mùa Tết 2025 sắp tới và Kindle hứa hẹn sẽ mang đến cho mọi người những cái thông điệp cũng tràn đầy nhân văn. Tại vì vẫn tiếp tục là câu chuyện nền kinh tế, vẫn là làm sao để cho mọi người cảm thấy mình ở trong đó và gần gũi. Thì khi đã xác định được cái nền tảng vững chắc mà mình muốn đi rồi thì Kindle sẽ và đang tiếp tục mang lại cho mọi người những cái điều tốt và greater good như Đình đã share, đặc biệt là trong mùa Tết sắp tới. Còn có một point mà em cũng vừa nhớ ra, thì em nghĩ là khi mà mình nói những cái câu chuyện rất là nhân văn như vậy thì em nghĩ là cái tầm quan trọng của việc walk the talk, tức là mình có những cái action đi kèm với là cái thông điệp mình nói cũng cực kỳ là quan trọng. Thì đó là một cái khía cạnh của campaign vừa rồi mà em rất là thích. Tức là nó không, thật sự là nó không có nằm trong plan agency luôn, brand team tự làm. Là khi mà mọi người, cái thông điệp là mình cũng nói về việc là mình cố gắng mang Tết đến cho những người mà họ không có được ăn Tết cùng với gia đình. Thì trong năm đó Mondelez đã có gửi những cái phần quà, gửi những cái lời chúc đến các anh em retailer, đến các anh em điểm bán mà phải ở lại bán cận Tết, và cả những nhà báo, những bên media mà cũng phải ở lại làm cận Tết, làm trễ, không có được ăn Tết sớm. Thì Mondelez đã có những cái hành động rất là thiết thực như vậy để gửi đến internal, gửi đến tất cả những cái stakeholder, gửi đến media. Thì đó là một trong những cái hành động em cảm thấy rất là hay, và em nghĩ là đó cũng là một trong những cái phần giúp cho những cái thông điệp của mình nó trở nên ý nghĩa, trở nên credible hơn. Thì đây cũng sẽ là một cái learning point mà team sẽ luôn ghi nhớ để mà mình áp dụng cho tất cả những cái chiến dịch tiếp theo. Cảm ơn Đình đã nhắc luôn. Thì chị nghĩ đối với campaign Tết 2025 thì team đang có cái tham vọng để mở rộng hơn cái việc walk the talk, không chỉ đơn giản là đối với những partner đang làm rất là gần gũi. Tại vì 2024 mình cũng có khá là ít thời gian để chuẩn bị, 2025 mình đang có nhiều hơn một tí xíu, nên là team đang lên kế hoạch để có thể giúp tăng cái độ phủ của chuyện là làm sao để có thể giúp đỡ mọi người nhiều hơn. Rất là hào hứng đối với để mong đợi đến chiến dịch năm nay. Vâng, và cũng xin cảm ơn chị Trúc đã đến với buổi podcast ngày hôm nay với những chia sẻ thật là hữu ích. Cảm ơn Đình, cũng giống như là cảm ơn em đã tạo cho mình có cơ hội để chia sẻ về những gì mình đã làm trong năm vừa qua. Đó cũng là một cách rất là tốt để mình kết thúc năm và nhìn lại những gì mà mình đã đạt được. Vâng, cảm ơn chị. Và các bạn cũng đừng quên hãy subscribe và theo dõi YouTube của MMA Việt Nam để có thể lắng nghe thêm nhiều những cái góc nhìn đa chiều từ những marketer khác nhé. Vâng, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những podcast sau. Vâng, chào các bạn.